Hello, chào anh em. Chào anh em nhá. Ok, chào anh em. Hôm nay chúng ta lại quay trở lại với Oxygen Not Include. Và cái gì lăn lăn chỗ siêu máy tính là con rắn. Hôm nay thì tôi sẽ xem nào, tôi sẽ tự động hóa những cái mô hình nuôi thú như thế này. Mô hình tự động hóa như nào là đúng là chúng ta sẽ chuyển đồ vật bằng băng tải đi thì bọn đệ nó sẽ đỡ được cái công vận chuyển. Đấy. Thêm nữa là tôi sẽ cố gắng là làm cái farm cá thế thôi. Đấy, mục tiêu ngày hôm nay đề ra. Trước tiên thì tôi sẽ dọn dẹp mấy cái rác rưởi ở đây đã. Anh em chào anh em. Hello. Giờ game nặng vờ lờ này mấy tôi lag vãi. Anh em xem con giật lag thì không, nhưng mà mic mủng như thế nào. Ok, 3 thằng đang ở nhà rảnh rỗi. Đây tôi đang bơm nước mát cho nên là xung quanh đây nó cũng sẽ mát luôn, nó cũng sẽ lạnh luôn. Cái nước ở đây là mấy độ thôi, có vài độ thôi. Nước thì ở đây siêu lạnh rồi. Đấy. Nước toàn âm mấy độ đây này. Tưởng là cả buổi chiều tối nghỉ chứ. Mic hơi bé à? Để tôi xem nào. Mic hơi bé nhé. Ở đây rồi. Ok chưa anh em? Ổn chưa? Được đúng không? Tôi kéo hết cỡ rồi đấy. Cho to nữa thì tôi sợ nó lại rè. Bởi vì là nó boost mic lên thì nó hơi rè anh em ạ. Chúng ta nghe vừa phải thì nó sẽ ok hơn là cho to thì nó sẽ dễ bị rè lắm anh ạ. Ok. Rồi, hôm nay là chúng ta sẽ nuôi cá này, thứ nhất là nuôi cá và thêm farm tự động cho chúng nó. Thì đến muốn nuôi cá thì tôi sẽ chọn một cái chỗ nào đấy ở đây. Nuôi cá ở đây. Hay ở đây trên này nhé. Tôi chọn một cái địa điểm nào đấy hay ở trên này nhỉ. Hoặc là trong này. Ở bên này đi. Tôi sẽ nuôi cá ở đây. Rồi. Tôi xem lại cái ảnh của tôi chụp đã. Cái mô hình này thì do tôi nghiên cứu ra, nhưng mà tôi chưa áp dụng vào thực tế nên hôm nay tôi sẽ thử xem. Tối nay có Strand Deep không? Không anh em ơi. Chơi cái con game đấy nhiều quá đâm ra là nó hơi bị nhức đầu anh em ạ. Nó là con game FPS cho nên là nhiều lúc cũng hơi bị nhức đầu. Hôm nay thì tôi sẽ nghỉ Strand Deep vào hôm. Ngày mai chúng ta sẽ tiếp tục Strand Deep nha anh em nhé. Dù gì thì chúng ta cũng chơi liên tục rồi. Chúng ta nên nghỉ
một hai hôm để nhường chỗ cho những cái game khác. K2 nếu mà có team thì tôi sẽ chiến lại con Doorstep. Rồi, bây giờ thì tôi sẽ xây cái hệ thống nuôi cá này. Xây hệ thống nuôi cá. Ở đây thì chúng ta sẽ bao gồm là có 7 ô. 7 ô nuôi cá. Bảy ô này. Cao 4 ô. Máy đun trong game này chỉ được tối đa 80 độ nên ôi không, nó là mô hình tự động cung cấp được nhà phát triển khôn vãi ra, tự cung tự cấp được á. Anh em tính chơi cái trò ấy gì. Chơi trò lấy cái máy đun nước đấy gì. Hoàng Võ đang bị kẹt ở đây rồi. Một cái thả cá đây. Hello, chào em. Tôi cần đổ nước vào đây. Tôi sẽ kéo luôn cái nước này sang. Ok. Tiếp theo thế này, cửa lưới. Năm hộp loại 5 lớp. Phải cần 5 lớp. Paco Loop.
cái này. Cái này thì nối với cái này. Cái này thì nối với cái này. Cái này thì nối với cái này. Ở đâu? Cái này. Xong chơi Stardew Valley lỡ có bản 1.4, 1.5 rồi đó. Tôi bị mất save rồi mà chả chơi nữa. Bao giờ có tiền mua chơi sau anh em ạ. Đây thôi để một cái cảm biến này. Bao có tiền chơi sau anh em. Đếm trứng, đếm sinh vật. Ở đây có trên 1 con. Chơi luôn cái máy băng tải cho nó tự cấp lại. Tất nhiên rồi. Đây. Tất nhiên là phải có rồi. Mô hình tự động mà anh em. Đợi nó bơm nước xong đã. Ở đây tôi đây là trứng. Ok, bye ông. Đợi luôn đến bản 1.5 rồi chơi. Thôi, có tiền thì mua. Không có tiền thì mua chơi. Chơi crack hơi hơi ấy. Một. Trên 1 quả trứng. Ở chỗ này lúc nào cũng phải để 1 quả trứng. 0 quả. Ở đây thì sẽ đếm sinh vật. Nếu ở đây không có con nào thì dưới 1 con thì sẽ mở ra. Đây là một cái đầu tải để kéo tảo vào. Tôi sẽ có một cái mô hình để tinh chế tảo. Thì chở tảo về đây. Có thể làm luôn ngay bên này cho nó tiện này. Ở đây sẽ là nơi ấp này.
Bị kẹt rồi. Để một cái cảm biến hẹn giờ. Hay thôi nhỉ, mở luôn ra đi. Ở đây thì sẽ là ăn được thịt Pacu 3 chỉ. Hello không? Tôi sẽ bắt mấy con cá này lên. Chỗ này tôi sẽ thả tảo vào. Nó oxygen mãi. Đó tôi biết mà. Cho nên là hôm nay tôi cố gắng chơi oxygen này. Ăn đi cưng. Bây giờ để tự động đi, có gì tôi sẽ ngắt quyền cho nó. Và tôi sẽ để một cảm biến ở đây. Không, cái này nó sẽ hoạt động liên tục ạ. Nửa ngày. Cái nửa ngày thì lấy một lần. Cái này chứa được 200 cân. Thế thì cái này mỗi lần lấy một ngày thôi. Một ngày, mỗi một ngày. Một ngày nó bơm một lần. Cái nó mở ra nó bơm vào đây một lần. Con cá này sẽ được giảm hoang dã, trừ 15 cycle. Cuối tuần này sắm em về chơi chứ bản crack hay không ổn định cái mod quá. Crack thì tất nhiên là anh em sẽ phải gặp phải những cái lỗi vặt, cái lỗi vớ va vớ vẩn ấy, bởi vì là nó không ổn định, nó không được ra những cái bản fix lỗi thường xuyên từ nhà phát hành.
Ở cái bản quyền này thì sẽ được update thường xuyên, những cái bản vá lỗi, những cái bản cập nhật mới nhất để sửa lỗi những cái lỗi vớ va vẩn này. Thì đấy là những cái thiệt thòi cho anh em Crack thôi. Mà cái thứ hai là để ủng hộ nhà phát triển, có thêm những cái kinh phí để giúp game chúng ta có những cái chức năng hay ho hơn. Có kinh phí thì có gì trả được, đúng không? Làm cái gì nó cũng dễ. Coi như là một phần góp phần vào cái ủng hộ cho nhà phát triển. Hơn nữa thì bản quyền anh em cài mod các thứ nó cũng dễ dàng hơn. Để 100 cân nước thì nó mới bơm, tránh spam. Tôi xem là tôi có khi là tôi sẽ cần thêm điện. Game hôm nay có update gì hay không? Không. Hôm nay thì update không có gì hay ho cả, nhưng mà nó chỉ làm sửa lỗi mấy cái linh tinh thôi. Nó không có gì cả, nó chỉ có những bản vá update nó sửa lỗi thôi. Sửa một số cái lỗi với lại thêm một số cái chức năng ở bên ngoài giao diện thôi, chứ còn không có gì cả. Cảm thấy áp suất chất lỏng để 5 cân cho tiết kiệm điện. Tôi để 100 cân. Để 100 cân cho tiết kiệm. Lâu lâu nó bơm lần thôi, không bơm nhiều quá thì nó cũng đây là xong cái áo cá của tôi ở đây này, xem nó hoạt động như thế nào. Ở đây tôi sẽ để một cái máy ấp nữa. Chỗ này sẽ là Paco ba chỉ, dẫn cái Paco ba chỉ này về. Dầu cho xuống dưới nhỉ. Dầu cho luôn xuống dưới này. Đục thẳng lên đi. Map này nhiều kim loại, tôi cố gắng là tự động hóa gần hết mọi thứ. Tôi đã cố gắng là tự động hóa nhiều thứ nhất có thể, nhiều nhất có thể để cho thằng đệ nó đỡ công đi lại. Cái gì? Sao nhiều nhà với sao nhiều nhà vệ sinh trên trại thông làm gì vậy? Cái này tôi đang khóa lại để lấy cái con móp đây này, nhưng không biết là nó có ra hay không. Lấy cái con móp để nó sinh oxy bẩn ấy, thì tôi sẽ nuôi púp bằng cái mô hình này, nhưng mà không biết là nó có ra hay không. Tôi đang khóa lại đây này, tôi tắt nó đi để xem nó có ra cái con móp hay không. Thường thì cái này là phải dùng hết lượt đi, xong rồi là tắt nó. Tắt nó đi để nó đấy, thông lại được thu hoạch rồi. Có thể là tôi sẽ thêm một cái mô hình điện thông đây anh em ạ. Điện ethanol. Chưng cất ethanol đây rồi. Tôi sẽ làm luôn trên này. Làm luôn trên này cho nó tiện. Có gì thì mình kéo điện sang bên này. Đó, kéo điện bên dưới này. Hoặc là điện ethanol ở đây.
Hoặc là ethanol ở đây anh em ạ. Tôi sẽ dùng ethanol ở đây. Mình kêu ethanol ở đây đi. Cứ 4 ethanol thì chúng ta sẽ được một cái máy phát điện ethanol. Máy ethanol này thì chúng ta sẽ mất 240W. 240W dư được ra là 4 máy là 1.000 à, dư được ra 1.000. Đúng không? Dư được 1.000. Cái 4 máy này chúng ta sẽ có một là đấy, 4 máy này sẽ có một cái đầu tải ở đây, cái điểm nhận tải. Điểm nhận tải này tôi xoay ra ngoài này. Cái đầu tải này để lấy chất bẩn này. Đó. Nó giao thoa nhau như thế này. Đấy. Tạm thời là 2 máy trước đã, test thử. Điện này. Điện này. Hình như nhà vệ sinh phải mở mới ra mốt. Tự động hóa thì chơi ít đệ có tính thử thách chứ. Cả mấy áp suất chất lỏng này. Điện thông mấy anh. Lúa 72 cycle căng phết nhỉ. Nhưng mà chúng ta chả phải chăm gì cả. Cứ để nó tự ấy thôi, tự dụng thôi. Ở đây này nó hoàn toàn tự động ở trong này. Nó được nhiều mà. Cứ 72 cycle thì được 18 hạt. Để tôi xem nào. Nhà giờ tôi toàn nấu cơm ra ăn thôi. Bà giờ nó cung cấp thực phẩm từ cỏ đến cỗ quên được luôn. Công nghệ an sinh. Và sang đi theo vải với có kia. Kéo nhiều quái là lát. Nó mạng thôi. Khóa kín cái phòng ethanol làm vào cho CO2 đỡ bay lung tung. Đấy, mẹ thu hoạch nhanh quá nhỉ. Đấy, lại được thu hoạch rồi đấy. Lại có thêm. Bây giờ tôi sẽ làm bánh mì tiêu full hết bánh mì tiêu, cũng như là cái này BBQ này. Có thể là tôi sẽ làm một cái farm cái con củ lìn này để mà lấy thịt, nhưng mà chắc là chưa cần. Đồ ăn thì nhiều lắm rồi.
Chết rồi, nhiều nước quá rồi. Lau bớt. Chết cha thì cái này bị ngập thì nó không ăn được. Vào đi, vào phá đi. Con điên này vẫn chưa được xong à? Ông giải thích cái mô hình nuôi cá được không? Cái mô hình này thì nó vẫn đang thử nghiệm thôi anh em ạ, nên là tôi chưa dùng thực tế bao giờ. Tôi mới nghiên cứu ra thôi chứ còn chưa sử dụng thực tế bao giờ anh em ạ. Thì cơ bản là như thế này, thì cái máy nhận vật liệu này sẽ nhận tảo từ đây về để bơm vào đây để nuôi một con ở đây đúng không? Đấy, nuôi một con ở đây, một con này nó sẽ chịu trách nhiệm là nó đẻ trứng cho mình. Nó đẻ trứng ra khi mà thì tôi sẽ có 3 cái cảm biến sinh vật ở đây, một cái cảm biến trong này. Thì trong này thì chúng ta sẽ lưu trữ một cái con để dự phòng. Thì tức là trong này chúng ta sẽ khi mà con này đẻ được một quả trứng thì cái máy này lập tức nó hút và nó thả vào cái đầu tải này và nó thả vào trong này và nhốt lại, đóng cửa lại. Thì cái cảm biến này nó sẽ chịu trách nhiệm là xem bên trong này có trứng hay chưa, có trứng hay là có con gì đó bên trong này, có cá bên trong này chưa. Nếu mà chưa có thì nó sẽ mở cái cửa này ra để nó ném trứng vào và nhốt một con ở trong này. Đấy, nhốt một con ở trong này. Nó chết, nếu mà nó chết thì nó sẽ lại mở cửa ra để cho quả khác vào. Đấy, còn nếu mà có rồi thì nó đóng cửa lại đúng không? Đóng cửa lại đến khi mà con này trong này chết này. Đấy, thì cái cảm biến này nó sẽ đếm xem là còn bao nhiêu con ở trong này. Nếu mà con này trong này chết rồi, tức là không còn con nào, thì nó sẽ mở cái cửa này ra để cái con mà mình dự phòng ở đây nó đi ra. Nó bắt đầu tiếp tục nó đẻ tiếp. Đấy, nó đẻ tiếp thì cái cảm biến sinh vật ở đây nó sẽ chịu trách nhiệm là đếm bên trong này có bao nhiêu quả trứng. Có quả trứng, có bất kỳ quả trứng nào thì nó sẽ thừa bất kỳ quả trứng nào khi mà nó đã cung cấp cho cái trứng dự phòng ở đây rồi thì nó sẽ đem ra đây để nó thả ra cái bể bên ngoài này. Và bên ngoài này thì nó sẽ tự sinh tự diệt. Đấy, bên ngoài này thì nó cứ tự chết tự ấy thôi. Thì được bao nhiêu thịt cá chết thì nó sẽ đem về bầy. Đấy, thì đấy là cách nuôi. Thì đấy là mới trên là ý tưởng thôi chứ còn chưa có thử nghiệm thực tế anh em ạ. Hôm nay tôi đang thử nghiệm đây xem nó có ăn thua hay không. Phải thử mới biết được anh em ạ. Đấy là cái cách hoạt động của nó. Còn hiệu quả hay không thì tôi chưa tính đến anh em ạ. Hiệu quả hay không thì tôi chưa tính đến. Đây vẫn là trên cái tinh thần là dùng tảo để nuôi cá thôi. Rồi, tôi bỏ bớt nước đi, trong này nó nhiều nước quá cho nên là nó đang bị ngập này. Đấy. Được rồi đấy. Bớt rồi, bớt nước là ok rồi. Cái con cá này nó đã hạnh phúc. Bắt đầu nó sẽ tăng trưởng và nó đẻ. Bắt đầu nó đẻ những quả trứng. Cái trứng ở đây tôi sẽ làm một cái máy ấp ở đây. Cho một cái buồng ấp trứng ở đây.
máy nén chất lỏng hỏng what the heck? Hỏng do quá nhiệt á. 70 độ này. Xây mẹ bằng thép luôn. Xây mẹ bằng thép luôn cho nó chất chơi. Rồi xong. Thiếu dầu rồi anh em ạ. Tôi sẽ hút dầu từ bên này sang. Cấp lại vào đây. Có nhiều sắt thì làm thì làm nhà phun thép vui lắm. Phun kim loại á, phun cái kim loại gì thế nghe mà thế đúng không? Nhà tôi thì không thiếu kim loại anh em ạ, nên là thoải mái. Tôi sẽ làm đủ các thể loại băng tải để giúp thằng đệ nó đỡ được cái công di chuyển. Ở đây lạnh vãi lùi ra. Khu nho chúng ta cố định rồi. Đấy, nó sẽ cố định rồi. Rồi xong sẽ lại có nước bẩn vào đây. Đều được. Thôi, cứ xây như này thôi. Đấy, phải lọc hết ra, toàn bộ nó không được dùng nước bẩn đâu. Nào, nằm trống đi. Thép kìa, không nằm trống à? Thôi kệ bà đi. Một tí chắc chả sao nhỉ. Xong rồi nó nóng thì nó cũng bốc hơi hết ấy. Mình sửa ở ngoài chắc là được. Tôi sẽ bơm hết cái đống nước ở đây vào.
Tôi rất nhiều thép luôn anh em ạ. Cực kỳ nhiều thép luôn, vôi này còn 3.000 nữa này. Nhiều thép vãi đái luôn. Cái map này nó cũng nhiều hóa thạch nữa. Mình có thể đấm hóa thạch ra. Có bút thành nước này. Hóa Wolfram luôn, tự hóa Wolfram luôn. Sau mình làm cái Thermite nó cũng ok luôn. Mình không phải nghiền nữa. Cả nhôm này nữa. Chạy vòng tròn luôn này. Rồi, thế tôi lọc được hết cái nước bẩn ở trong này ra rồi, kệ nó bơm thôi. Ok, cái đấy được giải quyết rồi nhá. Tôi quay lại tôi xem cái mô hình này đi. Sao lại không vui? Không vui thì không vui, mày vẫn phải đẻ cho tao chứ. Ít nước quá hả? Có phải ít nước quá không? Tao bơm thêm nước này. Có thể là do ít nước quá. Chưa đẻ được quả trứng nào cả. Không cho người ta thỏa mãn mà đòi được đẻ. Ở đâu? Thỏa mãn mà. Một mình nó một ổ mà. Ít nước quá chắc. Chúng ta có thể farm đất bẩn ở đây. Hoàn toàn có thể farm đất bẩn ở đây. CO2 ở đây. Tôi sẽ làm những cái máy lọc ở đây. Chúng tôi sẽ có một cái farm đất bẩn ở đây.
Ok chưa, vẫn chưa vui à? Không phải đáy vậy. Hay là do mình tháo cái này ra ta? Phải không? Chả phải. Con điên thì sao lại thế nhỉ? Con đốc trứng này. Ăn thì không ăn. Kêu không vui. Con tí lại già lại chết đi thì chết dở thôi. Cho còn ít sắt thế nhỉ? À đúng rồi, làm ấy đúng không? Update có gì mới không không anh em ơi? Nó chỉ là fix lỗi các thứ linh tinh thôi. Chết mẹ. Trên này đi đâu nhỉ? À lên tưới đúng không? Mình có thể bỏ cái này đi không? Update có cốc cà phê á? Thế á? Đâu? Tôi không để ý đâu. Nhưng mà nói chung là không có gì đặc biệt cả anh em ạ. Nó không có ảnh hưởng đến quá nhiều những cái lối chơi bình thường của hàng ngày của anh em mình đâu. Nên là không ảnh hưởng. Không sao hết. Sao lại mất cây lau ở đây của tôi rồi? À, chỗ này ấy quá.
chỗ này cho nó gọn này. Như này cho nó gọn. Đấy, rộng rãi rồi anh em ạ. Ngon ngay. Trên 2.000, dưới 2.000. Kéo luôn ra đây. Có khi là trên này luôn nữa. Mà trên này là thôi. Tạm thời nó không lọc nữa, nhiều lọc quá rồi. Lọc nhiều quá. Tôi cần để lại lớp bẩn để tôi tưới cây nữa cơ. Làm nào tháo được cái này ra ta. Chẳng lẽ này dùng mốt à? Đấy, như thế này đi. Xem. Ctrl F4. Thấy rồi. Rồi. Cái test thôi mà. Thế nào này vào mình không thấy nhỉ? Hơi lạ anh em ạ. Tôi chả hiểu kiểu gì. Để nói chuyện thoải mái. Trong nhà không có vấn đề gì nữa. Thoải mái anh em ạ. Phân bón thì vô biên. Nông nghiệp. Phân bón 10 tấn. 10 tấn phân bón thì trồng đến bao giờ mới hết. Trong này thì âm 30 độ. Ngon lành rồi. Gắn một cái này ở đây. Cái này sẽ farm đất bẩn thôi. CO2 ở đây, ở đây tôi sẽ làm mấy cái điện này, điện chất đốt này. Cho là tạo một máy trước, 1-2 máy trước. Xây mẹ hẳn bằng vàng. Tí tinh tinh tê tinh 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 tinh. Cốc cà phê cho ra điện 100k điện thì có cái gì đâu. Đấy là cái chế độ ấy thôi mà anh em. Chế độ để test game thôi mà. Test game debug thôi mà. Để cho mấy ông ấy đỡ phải làm mô hình điện các thứ ấy. Có cái gì đâu. Đất bẩn. Đấy, gỗ đấy. Tự động chuyển về làm này. Đem về đây phát điện.
CO2 thì ở đây lọc hết CO2 đi. Khá là tốn điện. Tôi không tính ra cái hiệu suất của nó là có lãi hay không. Chắc là tôi sẽ tự cho khoảng 2-3 cái ở đây. Tôi sẽ để một cái máy nén chất lỏng ở đây nữa. 2-3 cái ở đây. Rồi, để chứa dư ra một tí, không bị gián đoạn này. Hay để xây lốt đi. Cái bay của mình nhìn khá là bố đời rồi. CO2 nhiều quá, chả biết ở đâu ra. Thế nhiên là ở trong mấy cái mỏ này ra này, trong mấy cái chỗ khu dầu này ra này. Có nhiều sắt quá. Đào hết được cái đống sắt này lên thì sắt thành thép 90. Cái này lúc nào nó cũng chạy gần mắc công suất cho nên là cũng đỡ được bao nhiêu điện rồi từ cái máy tinh chế này. Ở đây vướng cái gì nhỉ? CO2 nhiều trồng lấm là hợp lý này, không có bùn. Map này đâu có bùn đâu. À đây có một ít này. Không bỏ nhỉ. Tôi ăn gì nấm nữa đâu mà. Tôi giờ toàn ăn bánh mì tiêu, ăn gì nấm nữa. Không ăn ấy nữa. BBQ thì 300k không có cá mà nướng mà ăn. Thiếu cá nướng. Lỗi bền tôi. CO2 để lọc hết ra thôi. Ta lọc hết ra để lấy đất bẩn đây này. Đấy, anh em thấy ấy. Tôi lọc hết ra để tôi lấy đất bẩn. Tháo luôn cái này ra. Là mô hình trồng nấm tự nhiên cho khỏi tốn bùn. Như mô hình trồng lúa ấy. Tôi không ăn nấm. Không ăn nấm anh em ạ. Để thừa thời gian thì tôi ngồi thừa thời gian thì nhiều việc khác hơn này, nhiều việc khác hay ho hơn là ngồi trồng nấm. Nếu mà thừa thời gian thì tôi sẽ ngồi tôi lai tạo cái đống píp nha anh em. À cái đống đom đóm nhá. Ngồi lai tạo đống đom đóm. Mạch điện quá tải tôi bỏ mẹ rồi. Ăn cứt rồi.
này nhiều quá, đấu nhiều quá. $2.600 à? Nhiều thế cơ à? 2.600 cơ à? Game này mà cháy nổ thì tha hồ lag. Bây giờ thì anh em đã kêu rời kêu đất nên rồi ra thêm cái cháy nổ nữa thì có mà chip nào cho nó chịu nổi. Ui, có mấy con ngàn cân này. Púp ngàn cân ghép với púp quý tộc thì sẽ được tăng tỷ lệ púp ngàn cân anh em ạ. Cái điểm một đống đá oxy này. Ok, tôi đấu dây vào để đảm bảo là nó sẽ tiết kiệm được điện. Có trồng nấm xong cho hát ăn cũng được, đệ là có việc làm. Tôi chưa nuôi hát anh em ạ. Chưa có hát rồi tôi nuôi con này tay hát này. Hay là làm điện than nữa anh em. Có nên làm điện than không? Than tôi nhiều lắm mà. Than 200 tấn này. Chúng ta có thể lấy từ đây ra nữa. Mendenvoni. Gì đây? Dây dẫn điện tinh chế. Sao này hỏng rồi. Ôi quá tải cơ. Như này thì không sao đúng không? 1.900 này. Thế thì như này đi. Đấy, hỏng lung tung cả. Điện than thì có CO2 xong nuôi Slicker đi cho nó thành sở thú. CO2 tôi đang tống bớt đi để toàn lằng lọc hết đi, tôi bỏ hết đi chả nuôi Slicker nữa. Nhiều CO2 quá, nhưng 30 độ thì không biết là nó nuôi được không. Nuôi được nhưng mà sợ nó lại ra Slicker lông dài hết. Lạnh quá là thành Slicker lông dài này. Đây này, Slicker thì bình thường nếu mà trong khoảng 20 đến 60 độ thì nó sẽ ra Slicker lông dài hết. Bữa nào tải được mod minimap chơi thử. Minimap à? Ok. Minimap hình như đợt trước tôi cài một lần người mà quên gỡ mẹ rồi. Hình như là gỡ đi rồi. Bỏ cái này đi. Cả hai tối nay chơi Stranded nhá. Hôm nay tạm nghỉ Stranded nha anh em. Có gì mai chúng ta lại quay trở lại với Stranded.
chứ con đấy nhiều quá đâm ra là tôi hay bị đau đầu ấy, nhưng mà ra cách 1 và 2 hôm chúng ta chơi lại. Vừa say sóng lại vừa xem la bàn các thứ nữa, nên là thành ra lú mẹ luôn. Mấy hôm nay tôi đang lú mẹ luôn. Cho tôi nghỉ 2 hôm nha anh em. Cho tôi nghỉ 2 hôm thôi. Mai chúng ta sẽ chơi tiếp Stranded. Đấy, thế này cũng được này, cũng ổn đấy. Ở đây sẽ có ethanol về. Ở đây hoạt động gần như là liên tục này. Có đất bẩn nữa để nuôi cả cua. Đấy, nở rồi này. Con này sao nó không vui hoài vậy? Con dở người này. Kiểu gì ấy nhỉ? Con điên. À đi. Đùa nhau à? Cái nó đang hoạt động vớ vẩn này anh em. Oxy về sau làm nhiều thì cũng thừa ra thì đôi slicker lông bóng cho nó chạy lanh quanh cho vui. Cũng được. Tôi giờ có 2 hệ thống điện phân rồi. Sau này làm ấy thì tôi sẽ cần nhiều hơn đấy. Sau này làm tên lửa thì tôi sẽ cần nhiều hơn. Làm khoảng 5 bộ như thế này là ok. Cứ tự thân vận động như thế này, 5 bộ như thế này thôi. Tháo luôn cái đầu tải. Đầu tải để trên này. Tôi tháo cái này ra. Không lau được. Nhớ quay tay ít thôi, hại não lắm. Khổ tốn tôi không. Khổ tân tôi. Tí nữa K2 chắc là tôi sẽ chơi Don't Step tiếp. Chơi mấy con 2D cho nó không vui vì nó không buồn thì chuẩn rồi. Nhưng mà tôi đéo hiểu tại sao luôn ạ. Tại sao nó không ăn nhỉ? Nó cứ đâm đầu vào đây này. Đấy, con này chết rồi. Mở ra cho con ra ngoài. Đấy, nó phải hạnh phúc thế này chứ. Đéo hiểu kiểu gì. 5 ngày sẽ lớn. À đúng rồi, tôi sẽ để một cái ấy vào trong này luôn. Một cái đầu tải vào trong này luôn.
Kéo luôn băng tải ra. Cái gì đây? Pakubachi. Đâu nhỉ? Pakubachi này. Đấy. Hôm nay mới được đem vào cái mô hình này, đem vào để thực tế anh em ạ, thử nghiệm thực tế. Bình thường cái mô hình này tôi chỉ thử nghiệm ở bên debug thôi, bên cái map debug của tôi. Hy vọng là sẽ thành công. Chơi ít thôi hãy gì tình thời gian tĩnh tâm giữ chánh niệm, không quay tay vì tương lai có ghệ. Dạ. Một con nhiệt đới. Các lúc con. Quá tải hết rồi. Kệ nó thôi. Nghĩ cũng khổ mà thôi kệ. Nghĩ cũng khổ thôi. Một nghìn. Nhiều đất bẩn thật sự luôn anh em ạ. Tôi sẽ cần chỗ nào đó thì tôi ném cái đất bẩn này, ném cái đống đất bẩn này vào. Úi, vẫn còn nhiều gỗ lắm anh em. Này tha hồ phát điện. Cái này có khi lắp thêm một đống máy nữa thì vẫn đủ. Cái này vẫn đủ chứ. Mỗi lần nó nhấp nó có nhấp một tí à. Mỗi lần nhấp nó nhấp có một tí. Đấy. Tôi hy vọng nó sẽ vẫn lãi. Vẫn lãi. Sự đỡ được khá khá cái điện ga đấy. Phải cứt thật. Ở đây vẫn mát này. Ở đây nó sẽ nóng. Chỗ này sẽ cần phải có một cái phương pháp hạ nhiệt này. Khi nào tôi dẫn cái ống này lên không được. Rồi. Chỗ này có 16 cây, 8 cây, 16 cây, 16 cây tiêu. 16 cây tiêu này là thoải mái ăn rồi.
Chỗ này tôi bỏ luôn ra. Cái này luôn này. Xây đi ơ. Nó đậu mẹ. Ok. Trong nhà không có điện ăn cức đấy. Ăn cức ăn roi đấy. Rồi, con này sao nó lại không vui nữa rồi nhỉ? Không hiểu. Tôi cũng chả hiểu lắm. Chả hiểu cái vụ không vui này như thế nào. Tôi thử mở rộng xuống dưới xem nào. Thử mở xuống dưới để xem nào anh em. Chuẩn bị bơm nước nữa. Đéo hiểu kiểu gì ạ. Cho ngập cái chỗ này. Trong này vẫn còn đồ ấy này, mấy cái thanh dinh dưỡng. Lọc sạch hẳn. Sạch sẽ hẳn. Nay chúng ta chỉ tập trung vào cái bể cá này thôi. Chúng ta có bể cá này để mà chủ yếu là farm cái bể cá này thôi. Đấy. Tao đổ hẳn đống nước như thế này mà mày còn không vui nữa thì mày chuẩn bị lên đĩa đi. Chuồng to vậy cứt. Đấy, mẹ ở dưới này có cả bàn ăn các thứ nhá. Cái này mà không vui nữa thì thôi. Này không vui nữa thì chịu. Chả biết từng nào một lần. Thăm ngàn. Kẹp ngân. Thăm ngàn. Kẹp ngân. Con này nó vẫn còn hạnh phúc này, nó chật trội như thế này là con hạnh phúc được. Đéo hiểu sao thằng này một mình một phòng được ăn luôn mà đéo hiểu sao vẫn không vui à. Mày đòi hơi bị quá này nhá. Mày đòi hỏi hơi quá đấy. Tao lại cho mày đi thăm ngàn kẹp ngân bây giờ. Tôi sẽ đặt một cái máy ấp trứng ở đây. Đó. Thăm ngàn kẹp ngân. Thăm ngàn kẹp ngân.
Kẹp ngân. Kẹp ngân thấp ngàn. Không thăm ngàn kẹp ngân mà con nói. Đúng rồi. Không thăm ngàn kẹp ngân thì chỉ có ăn cức ăn roi thôi. Hello anh em Quốc. Chào anh em. Không làm đấy cứ đòi kẹp ngân được xem nào. Vẫn không vui. Cái này thì đéo nào. Đéo mẹ trong lúc trước mình test là nó vui vậy cứt rồi mà. Là vui vãi đái luôn. Đéo hiểu sao giờ nó không vui. Hello anh em. Hello anh em Neda. Mẹ vẫn không vui thằng này. Làm nào chả chuốt được cho cái thằng cù lìn này nhỉ. Ở đây là chưa thành phòng à. Tôi thử tháo cái này ra nào. Như này là thành phòng rồi mà. Còn thiếu cái gì không nhỉ? Không thiếu gì cả. Như này thành phòng hết rồi mà. Sao bật này nên mà vẫn không có gì hết. Ở đây căn phòng tập nham đây. Kích thước 54 ô. Xây hồ bơi 500m ở trong cái bạn trong cái debug tôi trong cái world test ấy thì nó sống ok và đẻ rất mượt luôn anh em ạ. Tôi đéo hiểu sao trong bên này nó lại như thế này. Hay là nó có mới chỉnh sửa gì không nào? Do nó đói bụng có đồ ăn mà. Nó không ăn đấy thôi. Có đồ ăn ở đây mà, nó không ăn đấy chứ. Không thể tới. Đấy, tới được mà. Không thể tới. Khó hiểu thực sự. Bình thường tôi nuôi nó ngon lắm mà nhỉ. Nó đẻ ngon lắm, đẻ mượt lắm. Lúc tôi test ấy, nó đẻ mượt cực luôn. Nó đẻ rất mượt. Không hiểu kiểu gì. Cái bà. Tôi cứ làm cho xong cái này đã. Trứng Paco đâu. Có quả Sovol này. Paco này. Chắc chưa có đôi, không phải, chỉ có một con thôi. Giống này là cá lưỡng tính này. Nó tự trịch tự đẻ. Kiểu deck gì nhỉ? Phải mở rộng hẳn ra như thế này là không được nữa thì thôi đấy. Chịu. À. Từ.
Chỗ phải. Thiếu phải anh em ạ. Ăn đi cái con này. Lú vãi đái thật sự. Chả hiểu là cái kiểu gì. Con này nó lại thích 100.000 kẹp ngân rồi. Giờ nó không có cái cách nào để tạo tảo nhỉ. Không vui. Bắt xong thả lại. Để tôi thử xem nào. Bắt mẹ cái bẫy cá này nó cất. Hello anh em. À đấy nó ăn rồi. Đấy. Mẹ cứ phải thế cơ. Cứ phải dọa nó ăn cơ. Còn mất dạy. Cứ phải dọa bắt thì nó mới chịu ăn. Rồi nó ăn rồi anh em ơi. Mẹ. Tôi lại cáu tôi giết chết bà nó bây giờ. Đấy nó phải như thế này nó mới đẻ được. 67% trên một ngày này, 2 ngày đẻ một lần này này. Đó, nó phải 2 ngày đẻ một lần. 67% một ngày. Nó phải thế chứ. Cứ phải chuyện tao răng bẫy rồi thì nó mới nghe cơ. Bố cái thể loại. Mẹ cái cá đéo hiểu cái loại. Mà ai đéo sao rất lì đòn. Đặt tắt cái bẫy ra thì lại ra lên ăn luôn. Đúng là cá không ăn muối cá ươn. Mày định cưỡng tao là cho mày lên nồi mẹ luôn. Rồi, nên là xong một cái bể cá rồi anh em ạ. Thế xong rồi cho nó chuyển nó ra đây, nó cứ tự sinh tự diệt ở đây thôi. Rồi mình có thể chuyển về được. Đấy. Có gì là nó sẽ đem về đây. Có bao nhiêu trứng ở đây thì nó sẽ cầm hết tên trên kia, nó thả vào kia. Nó tự ấp. Có gì ở đây nó ấp cho này. Có trứng Pacu ở đây nó ấp cho. Từ từ tôi cài giờ ở đây là 200. Không thèm 100.000 kẹp ngân cứ đòi. Vá vớ vẩn. À, tôi sẽ lót hết gạch nhựa ở đây nhá. Tôi lót hết gạch nhựa đi, nhà tôi nhiều nhựa. Nhà tôi được cái chả gì ngoài nhựa. Có lên nuôi con cua kia không anh em? Là mẹ mô hình vườn ao chuồng luôn. Ấy, chỗ này không được. Chỗ này khó nhá. Xây đây trước. Xây đây sau. Hoặc cái tầng này thôi. Mình xây như này thôi. Tầng này thôi, mình chỉ ấy như này thôi anh em ạ. Đấy, chỉ như này thôi.
không thể tiếp cận. Đặt cái ở đây tiếp được cái xây đi, kéo mắc gạch nhựa cho chúng nó sướng, chạy cho tít. Lát phun gạch nhựa cho nó sướng. Đấy, chờ nó xây hết xong là nhìn nó sang chảnh hẳn ngay anh em, nhìn nó bo đoi ngay. Này bỏ đi được rồi. Tôi sẽ lau cái này đi. Ở đây bỏ luôn cửa nhá. Thôi cứ để đi. Cá với tôm đi mua mẹ cho nhanh. Cua đây này, mẹ có cá với cua đây này, có ăn cua không? Này, anh em có thích ăn cua không? Anh em có thích ăn cua không nào? Tôi xem còn mấy slot đặt tên nữa nhỉ. Linh Nguyên là Lindsay này, còn Lindsay với lại Map này. Với lại bot thì còn 3 slot thôi anh em ạ. Còn 3 slot đặt tên. Có anh em nào đặt tên thì anh em để tên xuống comment nhá. Đi. Nhổ rễ lên. Rồi, phải trồng hết cái cây xương rồng này, nếu không là nó không. Gạch nhựa cháy không? Cháy làm sao được? Gạch nhựa này bố đời lắm. Không cháy được. Nhưng mà nó vẫn cháy được đấy, nếu mà nóng quá là vẫn chảy anh em ạ. 150 độ là vẫn chảy bình thường nhá. Vẫn chảy được. No pat chop à? No pat chop là thanh niên no pat chop đâu. No pat chop đây, no pat chop. No pat chop này. Đấy. Thanh niên mép này. Sơn sụt xịt à? Sơn sụt xịt này. Đấy. Còn một slot nữa thôi. Còn một slot nữa thôi để ông nào mà muốn đặt thì tôi sẽ đặt. Còn thanh niên Linh Nguyên thì lâu không thấy xem thì thay được luôn đấy, thay được nốt. Hiếu lợn. Hiếu lợn. X24 à? X24 này. Ở đây nốt cho ông này. X24. X24 này. Đấy. Ôi trời, chết, quên không cài ca rồi. Nên X24 đi xuống dưới đi. Còn thanh niên Linh Nguyên này cũng lâu rồi. Thay lốt. Rồi, vẽ nốt cái đống này đi. Tôi nhiều nhựa lắm anh ạ. Chả có gì ngoài nhựa cả. Con bút nào này. À đây, khoe anh em cái Việt hóa nhá. Cái Việt hóa này anh em nào mà chưa update lại thì anh em sẽ ăn sắp đi và anh em sắp lại để cho nó cập nhật cái ấy nhá. Thì cái bản Việt hóa này tôi đang dùng đây là tôi đã update đến tất cả cái tên con đom đóm là nó chuẩn chỉ hết rồi. Nếu mà anh em chơi, anh em thì để ý thì sẽ thấy những cái phần đom đóm này nó sẽ lộn tùng phèo hết lên. Bây giờ tôi đã update chuẩn hết rồi. Đấy, rút ngọn này tôi bỏ cái chữ nhộng đi, chứ còn trứng đom đóm thôi cho đỡ dài nhá. Đấy, tất cả các loại tên này tôi đã sửa chuẩn chỉ hết rồi đây này. Thế báo lỗi cái gì đây?
cái này lại lỗi này. Schreiber. Này lỗi rồi. Thì tôi sẽ phải xem tôi sửa lại sau. Đấy, toàn bộ là tôi đã sửa lại cái phần đom đóm cũng như là cái phần con Pacu. Con Pacu thì tôi sửa lại rồi. Pacu ngày xưa nó hơi bị lỗi cái phần hiển thị thôi, không có gì cả, tôi cũng sửa lại hết rồi. Pacu nhiệt đới với lại cá group các thứ rồi. Trứng group đây này. Đấy, trứng Pacu nhiệt đới thì ngày xưa mấy cái chỗ này nó là trứng Pacu con các thứ đấy. Đấy thì bây giờ tôi sửa nó chuẩn chỉ hết rồi nhá, trứng Pacu rồi. Anh em nào mà chưa update thì anh em update lại cho nó cho nó ok hơn. Còn cái bản Fordo kia hình như là tôi update lót rồi đấy. Anh em chỉ cần download lại về anh em cài lại thôi. Còn anh em nào dùng Steam nếu mà nó không tự update cho anh em thì anh em ăn sub đi xong anh em sub lại nhá, để cho nó cập nhật đến cái bản Việt hóa mới nhất là được. Đấy. Chỗ này hình như là gặp Clo rồi. Chỗ này đang quá tải, chật chội. Chín mươi 6 ô mà 8 con thôi là chặt được này. Bảy con. Ok rồi. Đợi bọn đệ nó làm xong hết cái gạch này là nhìn bay mình ngon ngay anh em ạ. Đấy, một màu xanh thêm chút vàng. Đấy. Anh em thấy tôi bay được. Nhưng mà bây giờ là vấn đề chúng ta lại phải dọn cái đống này đi cho nó sạch sẽ này. Dọn hết. Bởi vì là mình xây bằng gạch mới, nó đùn cái gạch cũ lên mà, đùn cái ô cũ lên. Tôi thì yêu tính nghệ thuật, cứ phải đẹp mới được anh em ạ. Not Season Gaming. Hello ông. Ủa sao nhìn cái tên kênh quen nhỉ? Tôi xem nào. Ok đấy. Rồi bọn này nó 51 10 giờ rồi. Ok. Chúng ta xây nốt cái gạch nhựa này, chúng ta nghỉ nhá. Xem con cá này nó lại không vui. Con này nó bị cái gì vậy? À đây 0,5 ngày. Tại nó không được ăn anh em ạ. Chứ chắc là 0,3 đi. 0,3 cycle nó cấp một lần. Và đồ ăn ở đây nó chưa ấy. Vụ tản nước bẩn với Petro trên group ấy. Ăn gạch ghê. Nước bẩn với Petro. À, Nguyễn Tân hả? Hello bác. Thì ông so sánh khập khiễng quá. Ai chả biết là nước bẩn là sẽ ngon hơn Petro mà. Nhưng mà kể ra thì cũng không phải là ai cũng biết.
Nhưng mà cái đấy thì nếu mà so với những cái người mới chơi thì người ta không ít ít để ý đến cái đấy lắm. Cho nên là ông nên, nếu mà ông làm so sánh ấy, thì ông nên tôi chỉ góp ý một chút là ông nên so sánh không phải chỉ mỗi Petro với nước bẩn với lại Super Golden đâu. Super Golden thì ông chỉ cần nói sơ sơ qua là đại loại là nó sẽ là cái loại tốt nhất rồi, nhưng mà nó lại rất là khó kiếm, cho nên là ông cũng không cần thiết phải đưa Super Golden vào làm gì. Ông chỉ cần so sánh Petro này, nước và nước sạch và một số những cái loại như kiểu là nước muối hoặc gì đấy thì tôi thấy nó sẽ ok hơn. Thì nó sẽ có một cái nhìn khách quan hơn so với lại việc ông so sánh cả Super Golden vào với lại Petro nữa. Bởi vì Petro với dầu thì anh em biết rồi, ngày xưa thì thực ra cái con dầu và con Petro là hai cái con tôi thấy là nó tản nhiệt cùi nhất cho game thì đúng hơn đấy. Chẳng qua là nó có cái độ dẫn nhiệt nó cao thôi, độ dẫn nhiệt cao nhưng mà cái nhiệt dung riêng của nó rất là thấp. Cũng rất là cao nhầm. Cái độ phải nói như nào nhỉ? Dầu đây này, dầu thô đây, nó có cái nhiệt dung riêng nó rất là thấp, nhưng mà cái độ dẫn nhiệt của nó thì lại không được cao cho lắm. Nó không bằng con nước bẩn. Nước bẩn của nó hình như là 4 rồi cơ. Nước bẩn của nó là 4 thì sao ấy? Đây không phải 0,58, tức là chỉ cần 0,58 nhiệt để tăng lên 1 độ C nó sẽ dẫn nhiệt nhanh hơn. Đồng thời cái máy này, cái máy làm mát này nó dẫn nhiệt vào bao nhiêu thì nó sẽ tỏa ra bấy nhiêu, tức là nó sẽ tỏa nhiệt ra tùy theo cái độ dẫn nhiệt với cái nhiệt dung riêng của cái đấy, của cái tài nguyên mà nó làm mát đấy. Thì đợt trước là tôi đã có một cái video, tôi đã có một cái buổi livestream ngồi test tất cả những cái loại chất lỏng để mà phù hợp với cái máy làm mát chất lỏng này rồi. Thì đợt đấy là tôi cũng đã đúc ra hai cái loại chất mà làm mát tốt nhất cho cái máy làm mát chất lỏng này, đó chính là nước bẩn và Super Golden rồi. Thì Super Golden thì không phải nói làm gì, bởi vì sinh ra thì có cái công dụng của nó như thế rồi, không nói. Thì đó là cái thứ hai, là cái đứng thứ hai sau nó là cái nước bẩn. Và chính tôi thì tôi đã đo được cái hiệu suất của nó bằng đúng một nửa của con Super Golden. Tức là khi mà chúng ta dùng cái máy này mà chúng ta chạy phát điện ngược lại với cái tua bin hơi nước ấy, thì Super Golden nó sẽ cho chúng ta, giả dụ như là mắc công suất hai con máy này, thì nước bẩn nó sẽ chỉ chạy được một nửa hai cái máy này thôi. Thì đấy là cái hiệu suất của hai cái loại chất lỏng đấy. Còn về vấn đề petro mẹ dầu thô thì nó như nhau rồi. Dầu thô mẹ petro như nhau, nó là một cả. Còn dẫu sao mà khi mà tôi dùng ở đây này, anh em có thể thấy ở đây tại sao tôi không dùng nước bẩn ở đây để tôi làm mát cho nó hiệu quả. Những cái bài so sánh như thế, nước bẩn là rõ ràng là nó hiệu quả hơn mà, đúng không? Đấy, kể cả Super Golden đấy, nhưng mà tại sao tôi vẫn dùng dầu thô? Là bởi vì cái rate temperature của nó, là cái điểm bay hơi với lại cái điểm đóng băng của nó là 400. Còn nước bẩn thì nó chỉ có là 100 thôi. 110 mấy thì phải, không nhầm là thế. 119. Đấy. Thì đến 119 là nó bay hơi rồi, mà trong khi đấy thì mình tinh chế kim loại này, nó một phát nó lên tận 300 độ C thì là điện thì nó nói chung là cái nước nó sẽ nóng lên rất là nhanh. Còn chưa kể đến là khi mà mình tinh chế sắt thì nó sẽ tạo ra nhiều nhiệt hơn. Sắt là tạo ra nhiều nhiệt nhất, sắt và thép. Thép là 117 kJ và sắt là 67 kJ. Trong khi đó thì mình tinh chế nhôm, vàng các thứ thì vàng là ít nhất, vàng là 13 thôi. Đấy. Thì sắt thì gần như là nhiều nhất rồi. Thì sau mỗi thép thôi. Đấy. Sắt là tinh chế là nó cho nhiều nhiệt nhất, cho nên là cái nước làm mát nó thì cũng sẽ nóng nhất khi mà mình tinh chế sắt. Cho nên là nếu mà chúng ta dùng nước bẩn ở đây thì nếu mà chạy cái vòng loop như thế này ấy, thì nó sẽ bị một cái là hỏng ống, nó thành hơi nước và nó sẽ bục ống ra. Giờ mới để ý cái vụ tăng nhiệt độ khi tinh chế. Đúng rồi, nó tăng nhiệt độ tùy theo cái mà mình tinh chế á.
nó tùy theo những cái vật phẩm mà mình tinh chế. Cái này nó sẽ sinh nhiệt ra tùy theo thép. Sắt và thép là hai loại là sinh ra nhiều nhiệt nhất. Đấy là khi mà anh em làm thép ấy, thì anh em sẽ cần có một cái mô hình cố định như thế này này, nó sẽ chạy tuần hoàn như thế này. Thì đầu vào của anh em chỉ cần đó chính là điện thôi, không cần gì khác, chỉ cần điện thôi. Thì anh em chỉ cần đầu tư điện cho nó. Thì ở đây chúng ta sẽ lấy lại được một ít điện từ cái máy tua bin này. Tuy nhiên thì để làm được cái mô hình này thì anh em sẽ cần có thêm nhựa để làm tua bin hơi nước. Chiều nay nổi hứng ghê ta. Thì anh em chơi ấy ấy, anh em đông vui thì tôi vào thôi. Kẹo nữa mà anh em đông vui vui thì tôi sẽ lại tiếp tục K2 là đô step tiếp nha anh em. Đấy, xoay đi quẩn lại thì khi mà anh em làm cái máy tinh chế kim loại này thì cái chất lỏng recommend cho anh em nhất thì vẫn là hai cái loại dầu, petro cũng được hoặc là dầu thô cũng được, như nhau thôi. Đấy, thì là dùng dầu thô thì nó sẽ có cái rate nhiệt độ nó cao hơn. Đấy, thì anh em chỉ cần chạy như thế này. Đấy, chạy một vòng như thế này là về đến đây là nó sẽ còn có 120 độ thôi. 120 độ ra đây tinh chế thép tiếp thì nó lại ra đây, đầu đây là khoảng 200 độ, hơn 200 độ. Về đây lại còn có 125 độ. Đấy. Thì đấy là cái. Còn nếu mà anh em dùng nước bẩn thì nó sẽ không thể nào mà quá 100 độ được. Thì chỗ này nó không thành hơi nước được. Bên dưới này không thành hơi nước thì không chạy tua bin được. Mà cái tua bin này anh em nhìn thấy thôi, chứ cái tua bin này nó hạ nhiệt cực kỳ ghê đấy. Cái tua bin này chưa tiêu nhiệt cực kỳ ghê luôn. Tôi đánh giá khá là cao cái con tua bin ở cái bản này. Rồi ngày xưa cái bản kia thì làm điện hơi nước thì nó sẽ rất là lời, rất là dễ kiếm điện, nhưng mà nó sẽ cái hiệu suất làm mát nó sẽ không cao. Thì bây giờ là cái tua bin này đóng vai trò làm mát nhiều hơn là so với việc mà chúng ta sinh ra điện. Đấy. Còn điện bây giờ thì chúng ta chỉ có thứ nhất là mạch ga. Đấy, bây giờ chúng tôi đang hết ga rồi đây này. Anh em có thể thấy là tôi đang hết ga. Thì bây giờ tôi đang dùng là điện ethanol anh em ạ. Tôi đang dùng ở đây là điện ethanol này cung cấp cho toàn bay. Chờ cái khí ga ở đây nó hồi lại thôi anh em ạ. Bây giờ thì phải chờ cái khí ga ở đây nó hồi lại thôi. Ở đây nó có một tí nước ở đây cho nên là nó không bơm được là phải rồi. Bảo sao là hết ga. Ở đây thì hai mạch khí ga nó đang ngủ cho nên là hết ga rồi. Đấy, cũng may là tôi đã làm xong cái hệ thống điện ethanol cho nên là không sao. Ethanol của tôi đây này. Đấy, tôi làm xong hệ thống điện ethanol rồi cho nên là bây giờ tôi có mấy cái máy điện ethanol này. Thì tôi phát điện thay cho mấy cái khí ga. Đấy. Rồi thì đấy là hôm nay là tôi đã xong cái mô hình làm nuôi cá rồi, mà tôi nhớ hiểu tại sao mấy cái con này nó vẫn không chịu ăn. À, nước đây này. Rồi luôn, bảo sao. Dọn ra em ơi. Dọn. Cái đống nước này thì bảo sao nó đang đè lên đây này anh em ạ. Nó đang đè lên đây này. Rồi, nó xây xong nhà rồi anh em ạ. Tôi sẽ bỏ cái viên này đi. Đấy. Lần sau nếu mà mình muốn bịt cái này lại thì tôi sẽ phải xây theo một kiểu khác. Tức là bỏ cái này ra, và tôi sẽ phải xây lại. Xây theo kiểu chéo chéo như thế này mới được. Nếu không thì nó sẽ bung hết khí ở trong này ra. Nó sẽ lọt khí bên ngoài vào làm hỏng hết đồ ăn của tôi. Đồ ăn ở đây thì tôi rất là nhiều. Tôi bơ ri nhồi tiêu cũng như là bánh mì tiêu. Thoải mái cho chúng nó ăn. Ok. Nhặt lốt đi, cho nó nhặt lốt đi. Chơi Crack thì cài Việt hóa sao? Ở trong cái group tôi có đăng cả folder cho anh em Việt hóa mà. Thì Crack anh em tải bản Crack ở trong group ấy thì sẽ được mấy ông ấy cài Crack sẵn cho luôn. Cài Việt hóa luôn cho sẵn luôn. Thì anh em vào game thì anh em chỉ cần chọn cái tiếng Hàn thôi là sẽ có Việt hóa luôn. Thì anh em không cần phải cài Việt hóa nữa. Thì đấy là anh em cái lợi thế anh em tải cái bản Crack ở trong group. Anh em nào chưa biết link group thì anh em có thể tìm trong một số cái anh
em có thể tìm cái hướng dẫn Việt hóa trong kênh của tôi ấy, xong rồi anh em lăn xuống cái phần mô tả thì sẽ có cái link group ở trong đấy. Đấy, anh em vào join vào cái group đấy thì sẽ có ấy nhá, hoặc là anh em vào Facebook thì anh em gõ chữ Oni Việt Nam ra, All Season Not Include Việt Nam thì anh sẽ ra thôi. Chuẩn bị lấn sân sang vũ trụ đi á. Tôi sẵn sàng lên vũ trụ rồi anh em ạ. Tôi có đâu đó 40.000 thép rồi, thừa sức là lên vũ trụ rồi. Nhưng mà bây giờ tôi đang muốn là tận hưởng tiếp tục những cái mô hình ao cá, tức là những cái mô hình vườn ao chuồng ở bên dưới này trước. Bởi vì là gần như là map nào thì tôi cũng đã lên trên này rồi, lên trên vũ trụ rồi. Tôi đang muốn là tận hưởng hết những cái mô hình vườn ao chuồng bên dưới này trước đã, sau đó thì tôi sẽ bay sau anh em ạ. Nhá, đấy là dự kiến là như thế. Rồi, còn bây giờ thì có lẽ là chúng ta sẽ K1 chúng ta sẽ dừng tại đây thôi. Khóa cửa buồng nuôi cá. Đây. Con điên này. Được rồi anh em ạ. Con cá của tôi nó hoạt động bình thường rồi nhá. Đấy. Thì là do cái sự cố là có cái bình nước ở trên này là không có đồ ăn cho nó, cho nên là bảo sao là nó chả không ăn được. Đây là tôi không để 0,5 đi. Ok. Còn vấn vương gì. Rồi, có lẽ là K1 chúng ta sẽ dừng lại tại đây thôi anh em ạ. Đấy. Tôi xin nhắc lại với anh em là đây là một cái mode Roll Snake. Và chúng ta và nó sẽ cho chúng ta thêm một cái map nó là Tetramen. Nó sẽ có một số cái đặc điểm của cái hành tinh. Đại loại là một cái hành tinh mới thôi. Đấy. Nhựa thừa, gỗ thừa. Ở đây thì cũng sắp đấy rồi đây này. Đấy, rồi, ok. Hôm nay là chúng ta ít nhất là chúng ta cũng đã xong được cái mô hình nuôi cá tự động của chúng ta. Đấy, đạt được cái mục tiêu đầu tiên rồi. Cũng như là sửa được hết cái nhà nó thành gạch nhựa này. Đấy. Ok, rồi. K1 chúng ta sẽ kết thúc tại đây nha anh em. Rất cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi. Giờ thì chúng ta anh em đợi vài phút, chúng ta sẽ sang K2. Let's go.